welcome back to another video. Today is the day. I'm here with one of my friends. My dad's supposed to be here too. We have another about 30 minutes before we can meet with someone here that can take us out on a hunt. So I mean, the light is on, but we're not gonna bother them until another 30 minutes or so. We're gonna eat something now, and then we're gonna hunt this area. I'm not sure where they're gonna take us, but I'm excited. And I will see you guys out there in about half an hour. Bây giờ chúng tôi bắt đầu lên đường. Ổng đang tìm những cái dấu vết của mấy cái con heo đó. Bởi vì ổng là chủ đất ở đây, thành ra ổng thường xuyên ở đây, ổng biết cái khu vực nào nó hay tới này. We're gonna follow MrJRandom right here, and hopefully we can sneak on them sleeping this early morning right now. So hopefully we get some. Wow, cảnh vật đây đẹp quá. Ăn heo nè. Năn. Có rồi. Sao mình không thấy gì hết ta? Sao mình không thấy gì hết ta? Ông lấy cái cây gậy, ông chống cái nạn cho thằng bôi tụi nó để cây súng lên. Ông đang chỉ cho nó. Chắc nó không thấy à. Vì cái chỗ đó cây nhiều quá. Wow, hồi hộp quá. Rồi. Trời ơi. Wow, trời. Thôi vậy mà nãy giờ mình không thấy ta. Oh my. So I just shot one. I think I hit it, but I'm not sure. So we're actually looking for the trail right now. I'm gonna follow the Joe right here. It's big, probably a 200-pound hog. We actually got it. Mr. Joe, he found it right on the stream, so we're gonna go look at it. Keep recording. Got on regular shoes. I can walk through, no problem. We'll jump on the back and I'll take it. Rồi. Đó. Đây sản phẩm nha, sản phẩm đây quý vị. Quý vị thấy chưa? Nằm bên kia suối đó. Bây giờ qua cái chỗ sình này. Wow, ông này hay quá. Ổng kinh nghiệm, ổng biết hồi nãy ổng biết con heo nó chạy cái hướng nào phải không? Thành ra ổng chặn đầu, ổng tìm được. Wow, hấp dẫn quá. Wow, đúng như mình dự đoán ha, ta bắn từ ở trên ngay chỗ gần cái đầu này xuyên xuống chỗ bụng á, thành ra nó không có ra máu nhiều, thành ra nó chạy không có để lại vết máu. This pig, it actually stand right in between the tree, way up there, and he was looking. One is laying down, and one is stand up. Both of them are brown like this one. And they were actually looking at me, this one looking at me, so I don't have a shot to aim right here because of that angle. It ended up hitting right here somewhere. We don't see any blood at all, like zero blood, not even a single drip. But then our guy, Mr. Joe, he's walking around. I was up the stand, and he came down here. He saw it laying right here, dead. And look at that tusk right here. Not a very good one, but it's a big one. So I mean, they were everywhere when I put that round through. The whole herd was just running around, like at least 20 of them.
all came down here, and I was up there, man. Really nice. Ông đem xe lại tới rồi nè. Yeah. That's a lot of corn. Wow, để chiên nghiệp không quý vị. Thực ra cái con heo này mà nếu mà mình bán được, tự đi săn mà mình bắn được, mà mình lôi từ trên đây mình lôi về tới dưới kia mà cũng vất vả. Tại vì nó trên 100 pound lận. Mình không thể nào mà mình lôi một hơi được. Nó rất là nặng. Rồi mình về mình còn phải làm nữa. Thành thử cái ông này ổng vừa là chủ đất mà ổng vừa thầu cái vụ mần này luôn. Thành ra khi mà ổng mần á thì ổng sẽ ra thịt rồi luôn, ổng chở về cho mình luôn, là ổng tính 1 đồng 1 pound. Cũng ok. Wow, hay quá. As big as I am. Wow. Chuyên nghiệp đấy. I didn't see that sitting right there between the trees until you told me. They could hide out. Yeah. Amazing. There's a big bunch of run after. Separate anyway, I said, yeah. Ở đây là tới cái cổng chỗ vô nhà ổng nè. So Mr. Joe is gonna cut this piece, this hog for us. Let's see how many pounds this thing is. Ổng cắt hai cái nhượng cho nó để máng cái vô để ổng treo lại ổng cân. That Để coi is con này bao nhiêu cân này. 150, 60, 70, almost 170 pounds. Dữ quá ha. Wow. 175 pound. Alright, so we're off for the second kill. Hopefully get another one soon. The first one took us how long? 15 minutes? About 30 minutes? Yeah, so 30 minutes in we got a 170 pound hog, so that's pretty good. Coming out for the second time. Our best guy ever. Bây giờ chúng ta đi lần thứ hai, trở lại. Bây giờ mình đi đường này là đường khác hồi nãy nha quý vị, không phải đường nãy nha. Đất của ổng rộng lắm, ổng trên 500 mẫu luôn mà. Có nữa rồi đó quý vị. Ổng ra hiệu cho mình là có nữa rồi đó. Cẩn thận Milly ơi, cẩn thận nha. Mà để đó còn xa quá hả? Nha. Cẩn thận Milly ơi, cẩn thận nha. Cẩn thận nó trong bụi lùm hay sao á. Thấy chưa? Thấy chưa? Thấy chưa? Chắc
steps up just a little bit. Chưa thấy Nam đi lên. Bà không thấy gì hết. Hay quá, ổng hay quá. Đó rồi thấy rồi đó. Nó đi từ bên tay trái qua bên tay mặt qua tay trái đó. Qua đó bắn liền. Bắn. Đó, hai con. Ôi, rớt nằm tại chỗ luôn. Rồi. Ôi còn nữa. Nạp đạn bắn này. Nạp đạn nó đi. Ôi quá trời luôn. Ôi con kia dại quá chừng kìa. Ô mày. Mày luôn. Quá chừng luôn. Rồi chạy hết rồi. Did you get that on camera? Yes. Drop right there. I mean, he dropped. He folded like a tent. Con này là bắn trúng chỗ nhiệt đó quý vị, thành ra nó té tại chỗ luôn á. Té tại chỗ luôn. Lật tại chỗ luôn. Còn cái đá mà nãy chạy qua bên đây, đó, chạy qua bên đây, chặn mất luôn rồi. Chặn mất luôn. Rồi em lật nha, em đi đâu mất rồi. Đây. Wow, con này nhỏ hơn con nãy ha. Con này nhỏ hơn. Heo đực nhiều ha. Đực quá. Main part of it. We'll pull him right over here and set the picture up and get it back in that way. It's still recording. You want to say something? Do I want to say something? Oh man, I'm shaking right now. Second pick after we're just driving around, and here it is. Just gotta get that back over. You gotta take it back in that way. Just kneel down behind it. Where's your gun? Get your gun. So when is the busiest time of the year? We stay busy year round. Really? We take 2 weeks off in August. We take a week off in November. Yeah. We go deer hunting up in Oh, okay. And then we take our vacation the last 2 weeks in August. That's the hottest. Yeah. Hottest 2 weeks. We run a lot. All right, the first 30 minutes we got one. It's in the cooler right now. And second time, same time, 30 minutes or so? About Less? 20 minutes. About 20 minutes. 20 minutes. Okay, 20 minutes we got a second 150 pound right here. And Mr. Joe is gonna, cut it out for us again. All right. Have some good eating. Good hunt. So how often do you do this? Every day. Every day. Wow.